Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ 2 công thức bánh hạnh nhân rất là ngon của người Macau. Cách làm 2 món bánh này thì vô cùng đơn giản, và bánh khi mà nướng xong á, giòn tan trong miệng và thơm nữa. Bánh này mình có thể làm để thưởng thức chung với trà hoặc là mang biếu tặng, Diễm thấy rất là phù hợp luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh hạnh nhân viên với Diễm trước nha. Bánh hạnh nhân thì không thể nào thiếu hạnh nhân được. Công thức bánh hạnh nhân viên này mình cần 150g hạnh nhân xay nhuyễn. Đây là hạnh nhân xay nhuyễn chứ không phải là bột hạnh nhân nha. Tại vì bột hạnh nhân thì nó sẽ pha thêm bột mì trong đó nữa. Hạnh nhân xay nhuyễn là hạnh nhân này đã lấy vỏ và họ xay nhuyễn ra thôi. Mình cho hạnh nhân xay nhuyễn vào trong một cái tô. Bột dùng cho công thức bánh này thì mình dùng bột bánh hoặc là bột mì số 8. Còn nếu mà không có thì mình dùng bột mì đa dụng. Nhưng mà bột bánh hoặc là bột mì số 8 sẽ giúp cho cái bánh nó giòn và nó tan trong miệng. Diễm dùng bột hiệu này. Về đường thì mình dùng 50g đường bột. Mình dùng đường bột để khi mà mình trộn cho đường nó dễ tan ha. Nếu mà không có đường bột thì mình phải dùng đường cát mà mình xay cho thiệt là nhuyễn. Diễm có thêm 1g muối để cho cái bánh nó được đậm đà. Rồi mình dùng cái phối lòng đó, mình sẽ trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Cái bánh này thì mình không cần phải trộn bột nhiều đó, vì vậy mình trộn trước như vậy để khi mà mình cho dầu vào thì mình chỉ bóp cho nó tơi ra là mình có thể mang mình tạo hình bánh được. Dầu thì mình cần 90g và Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Để cho cái bánh nó thơm hơn và nó có cái mùi hạnh nhân thì mình cần thêm cái tinh chất hạnh nhân này. Còn nếu mà mình không thích cái mùi hạnh nhân, mình có thể cho tinh chất vani ha. Tinh chất hạnh nhân thì mình cho 1/4 muỗng cà phê. Rồi mình đeo bao tay vào và mình nhẹ nhàng đó, mình cứ đừng có trộn hay nhồi nha, mà mình cứ bóp cho cái bột nó thấm dầu và nó tơi ra. Như vậy thì nó mới đều. Còn nếu mà mình bóp lại thì nó dễ bị đóng cục á, hoặc là khi mà mình nướng xong cái bánh nó sẽ không có giòn tan, cái kiểu nó hơi dai tí xíu. Đó, mình cứ bóp nhẹ như vậy nè. 2 công thức bánh này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Khi mà mình thấy bột bắt đầu nó thấm dầu hết thì nó sẽ ẩm. Nhưng mà lúc mà mình bóp cái miếng bột chặt lại mình thấy nó sẽ tạo được một khối nha. Và nó mướt, nó không quá khô cũng không là quá nhão. Và bóp nhẹ thì nó sẽ bể tan ra như vậy. Như vậy thì em thấy bột rất là chuẩn. Bánh này thì mình sẽ tạo hình thành từng cái viên nhỏ. Mỗi viên bột Diễm thấy nó từ khoảng 8 cho tới 10g là ngon. Đừng có to quá ha. Tại mình ăn mình cắn một cái hoặc là mình cho liền vào trong miệng để nó tan ra. Mình sẽ bóp bột cho thiệt là chặt và mình tạo thành một cái hình tròn ha. Sau khi mà mình thấy bột chặt và tròn rồi, mình có thể xe nhẹ thôi cho cái viên bột nó mướt nó tròn, thì khi mà mình nướng cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Đó, xe nhẹ, tại vì nếu mà mình xe mạnh quá bột nó dễ bị vỡ ra. Như vậy. Vậy là xong. Với cái lượng bột này mình sẽ làm được từ khoảng 42 cho tới 50 cái bánh nhỏ như vậy ha. Sau khi tạo hình xong thì để cho cái bánh nó đẹp hơn, mình lấy một cái lòng đỏ trứng gà và mình đánh tan rồi mình phết lên bánh thôi. Không cần pha thêm gì nữa nha. Và mình phết một cái lớp nhẹ lên trên cái mặt bánh. Dùng tay mình giữ nè, và mình phết nhẹ như vậy. Mình đi làm nóng sẵn cái lò nướng nha. Khi mà mình phết bánh xong thì mình sẽ mang bánh mình đi nướng liền luôn. Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò nướng nè. Và bánh này mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F và lò nướng mình bật quạt nha. Thời gian từ khoảng 12 cho tới 15 phút. Với lượng bột là 10g thì Diễm thấy Diễm nướng 13 phút là cái bánh nó vừa chín ngon. Mình thấy cái bánh nó nở căng, nó nứt nhẹ và cái mặt bánh nó vàng nhẹ là mình lấy ra khỏi lò được. Bánh vừa lấy ra khỏi lò thì mình cứ để yên như vậy ha, để cho bánh nguội. Bánh nguội thì ăn nó sẽ giòn tan luôn. Lúc này thì bánh nó còn hơi ẩm nè. Để ở đây, bây giờ mình đi làm công thức bánh thứ hai, đó là bánh nướng than hạnh nhân. Công thức này thì mình cần cái hạnh nhân nguyên hạt 40g ha.
Và cái hạnh nhân này đó thì tùy loại, có loại nó rang sẵn, loại Diễm mua thì nó chưa có rang. Vì vậy bây giờ mình sẽ mang 40 gram hạnh nhân này mình rang lên cho nó thơm. Lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm bật lửa trung bình và mình cứ đảo thiệt là đều nha, cho tới khi mà mình thấy hạnh nhân nó chuyển sang cái màu nâu nhạt và nó hơi thơm là mình nhắc khỏi bếp. Mình cũng có thể cho vào trong lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu cũng được. Quan trọng là hạnh nhân nó phải thơm và nó giòn. Vừa lấy ra thì hạnh nhân nó chưa có giòn đâu, mình để ở đây cho nó nguội thì nó sẽ săn lại. Khi mà hạnh nhân đã nguội hoàn toàn rồi thì Diễm cho vào trong cái cối xay này, mình xay cho nó vừa nát ra. Nếu mà mình không có cối xay mình cũng có thể giã ra cũng được ha. Mình đừng có xay nhuyễn quá hoặc là to quá thì sẽ làm khi mà mình tạo hình cái bánh nó không có được đẹp, nhuyễn quá thì ăn lại không có ngon. Mình cần thêm ở đây là 50 gram bơ lạc, tức là bơ không có muối. Và bơ này mình mang ra, mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 1 tiếng cho bơ nó mềm ha. Mình có thêm 90 gram hạnh nhân xay nhuyễn, cái hiệu hồi nãy Diễm dùng, Diễm có quay đó. Rồi mình cho luôn cái phần hạnh nhân nguyên hạt xay vào. Bột thì mình cũng cần bột bánh 90 gram nha. Đường thì mình dùng đường cát nhuyễn là được, 50 gram. Mình có thêm 1 gram muối để cho cái bánh nó được đậm đà. Và Diễm cho thêm 1/2 muỗng cà phê tinh chất hạnh nhân, còn nếu mà mình không thích mình cho tinh chất vani. Rồi mình đeo bao tay vào và đầu tiên mình cứ trộn cho bột nó đều với nhau, tức là những nguyên liệu khô nó đều với nhau trước đã. Rồi sau đó mình mới trộn sâu xuống dưới, tại bơ nó nằm ở dưới và mình vừa trộn mình bóp. Như vậy thì bột bơ nó sẽ đều với nhau hơn. Mình trộn làm sao mà cho cái bột này nó tơi ra chứ không phải là thành khối nha. Như vậy thì Diễm thấy nó mới đều, nó mới ngon. Bánh này nó có tên là bánh nướng than hạnh nhân vì thật ra khi mà làm xong sẽ nướng trên lửa than rất là thơm. Bánh này có nguồn gốc từ Trung Sơn của Trung Quốc và người Hoa ở Macau đã biến tấu lại thay hạnh nhân bằng bột đậu xanh làm cho cái bánh nó thơm và nó đặc biệt hơn. Khi mà mình du lịch tới Macau thì cái món bánh này là một trong những món quà để mình có thể mang về mình biếu tặng. Đó, Diễm cứ bóp như vậy nè và mình thấy cái bột nó tơi và bắt đầu bơ nó thấm hết vào trong những cái nguyên liệu khô. Lúc mà mình bóp cái bột lại thì mình thấy bột nó cũng tạo thành khối như vậy, nhưng mà mình ấn nhẹ thì nó sẽ bể ra. Vì vậy mình cần cho thêm vào đây một chút xíu nước để cho bột nó chắc lại, mình tạo hình cái bánh nó đứng hơn. Diễm cho 1 muỗng canh nước là 15 ml nha. Mình cũng có thể cho trước 10 ml nước đi và mình trộn đều. Nếu mà mình thấy khô thì mình cho thêm. Tại vì cái lượng nước này nó sẽ làm thay đổi cái thời gian mà mình nướng. Nước nhiều thì mình phải nướng lâu hơn xíu cho cái bánh nó chắc, nó khô ráo hơn. Đó, cho nước vào thì mình cũng bóp đều ha, cho nước nó thấm. Và mình bóp lại thử bột nè, mình thấy nó tạo thành khối như vậy nè. Không quá ướt nha, mà cũng không quá khô. Như vậy thì Diễm thấy rất là đạt. Để tạo hình bánh thì mình dùng khuôn bánh trung thu, dùng khuôn lò xo cho nó dễ. Khuôn bánh trung thu này là khuôn 50 gram nha. Khuôn bánh 50 gram này thì Diễm mua cũng lâu lắm rồi, Diễm mua trên Amazon. Khuôn 50 gram nhưng mà mỗi bánh thì mình sẽ cân cái lượng bột là 25 gram hoặc là 20 gram thôi nha. Cái bánh nhỏ không có lớn. Sau đó mình sẽ múc bột mình cho vào khuôn như vậy. Khi mà cho hết cái lượng bột rồi đó thì mình dùng tay đó, mình ấn nhẹ cho bột nó kết dính lại với nhau. Rồi mình mới úp cái khuôn xuống và mình ấn bánh. Đó, chỉ cần tém nhẹ bột lại như vậy là được, không cần phải kỹ lưỡng quá. Rồi mình ấn ha, để cho bánh nó có nét. Giữ nhẹ khoảng từ 3 tới 5 giây. Nhắc lên và mình đẩy bánh ra. Vậy là mình đã tạo hình xong. Với công thức bột này mình sẽ làm được 13 cái bánh và mỗi bánh nó có trọng lượng là 25 gram. Mình cũng đi làm nóng cái lò nướng trước ha. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Mình để bánh ở đảnh giữa của lò nướng nè. Và bánh này mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 120 độ C, 248 độ F. Và lò nướng mình sẽ bật quạt. Mình nướng ở cái nhiệt độ này trong khoảng thời gian từ 40 cho tới 45 phút. Khi mà mình nhìn vào mình thấy cái bánh nó chuyển sang cái màu trắng nó khô, nó trắng đục là cái bánh nó chín.
Lấy bánh ra đó thì mình sẽ để cho bánh nó nguội ở trên cái khay này luôn nha. Mình không nên di chuyển bánh nhiều, tại vì lúc này cái bánh nó vừa chín nó còn mềm đó thì nó dễ bị bể. Vậy là mình đã làm xong 2 cái công thức bánh hạnh nhân của người Macau rồi. Rất là đơn giản và bánh thơm lắm luôn. Bánh này thì khi ăn mình thưởng thức chung với lại một tách trà ha. Đây là bánh hạnh nhân viên nè, rất là dễ thương. Cái bánh khi mà mình cầm lên mình có cảm giác nó hơi mềm, nhưng mà lúc mà mình ăn nó sẽ giòn và nó tan trong miệng. Trong khi bánh hạnh nhân nướng than thì mình ăn nó sẽ có một cái độ giòn và nó bùi, rất là thơm luôn. Bánh này thì mình cứ bảo quản ở nhiệt độ phòng ăn trong vòng 1 tuần là ngon nhất. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.